We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Video hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một nhân vật bí ẩn trong thế giới của Chúa Nhẫn, tồn tại cùng với thế giới, ẩn chứa những quyền năng kỳ diệu và vô hạn, đó chính là Tom Bombadil. Đây là nhân vật mình đã không ít lần nhắc tới. Thực tế, theo nguyên tác thì ông đã từng trợ giúp cho Frodo trong hành trình mang nhẫn chúa tới Rivendell, nhưng khi lên phim, chi tiết này đã bị lược bỏ nên ông cũng không còn xuất hiện nữa. Lý do theo nhiều người nhận định thì đó là vì ông chạm vào chiếc nhẫn chúa mà Frodo đang mang trên mình lại không làm sao, thậm chí ông còn trả lại một cách như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Điều đó sẽ làm cho chiếc nhẫn chúa không còn mạnh mẽ và quyền năng nhiều nữa, nên đã được lược bỏ lên phim để được logic hơn. Cũng theo như video gần nhất của mình thì mình có nhắc tới việc có thể ông sẽ xuất hiện tháng qua trong series phim Chúa tể những chiếc nhẫn của Amazon lần này. Tom Bombadil được coi là nhân vật bí ẩn nhất trong thế giới này và nhiều người còn có thuyết âm mưu rằng ông chính là hiện thân của Thượng Đế tại vùng đất Trung Địa. Vậy Tom Bombadil là ai? Tại sao ông lại có quá nhiều khả năng phi thường tới vậy? Hãy cùng mình thử tìm hiểu về ông trong video lần này nhé! Tom Bombadil được cho là đã tồn tại ở thế giới này trước cả khi Melkor tới Trung Địa, có nghĩa là trước cả thời điểm các vị thần giáng trần để xây dựng thế giới. Thế nên, có thể Tom Bombadil là sinh vật sống đầu tiên của thế giới này luôn. Khi mặt trời xuất hiện tại Trung Địa, ông bắt đầu thực hiện các cuộc hành trình của mình để khám phá các vùng đất của Trung Địa. Đồng thời thì ông cũng trở thành một người quan sát ở thời kỳ này luôn, khi đã chứng kiến các cuộc chiến khốc liệt nhất của tiên tộc và chúa tể bóng tối Morgoth tại kỷ thứ nhất. Sang tới kỷ thứ hai, ông vẫn chỉ đứng ngoài cuộc xem các diễn biến của thế giới. Thi thoảng thì ông vẫn xuất hiện một cách thần bí trong các khu rừng, trở thành một nhân vật trong truyền thuyết của các chủng loài, được họ kể lại qua các câu chuyện cho con cháu của mình. Đây cũng sẽ là giai đoạn mà bộ phim Chúa tể những chiếc nhẫn của Amazon có thể sẽ đưa ông vào màn ảnh ở thời điểm này, chỉ là một chút thoáng qua chứ không đề cập đến quá nhiều. Chuyến đi của Tom Bombadil được cho là đã kết thúc khi mà ông tới khu vực Eziaro. Tại khu vực sông Brandywine, các thế lực bí ẩn ở đây đã uy hiếp ông, nhưng đều đã phải khuất phục trước sức mạnh phi thường chỉ bằng giọng nói của ông. Nhưng không phải là tất cả, vẫn có một tinh linh đùa giỡn với ông. Khi đã kéo dâu của ông đã phải yêu cầu cô ta dừng trò này lại. Nhưng sau đó, ông đã quyết định cưới cô ấy làm vợ mình. Cô ấy có tên là Goldberry, có thể là một tinh linh của chính dòng sông Brandywine. Tom Bombadil đã ở lại khu rừng già này cho đến tận kỷ thứ 3. Khu rừng này nằm ở phía đông của xứ Shire. Về sau, những người Hobbit bắt đầu di chuyển dần dần về khu vực này sinh sống. Thi thoảng thì ông vẫn tiếp xúc với những người Hobbit và được gọi là Tom Bombadil chính thức từ thời điểm này. Trước đó thì người ta chỉ gọi ông với nhiều các tên khác nhau, nhưng chỉ mang chung khái niệm là một ông già cổ đại. Tới năm 3018 của thời đại thứ 3, chính là thời điểm mà Frodo vừa rời khỏi xứ Shire để mang nhẫn chúa tới Rivendell. Khi nhóm Frodo tiến vào khu rừng già, họ đã bị cản trở bởi một cây đĩu. Ông ta đã bắt giữ lấy 2 người Hobbit trong đoàn. Frodo nhìn thấy Tom Bombadil đang trên đường hái hoa súng nên đã gọi ông để nhờ sự giúp đỡ. Tom Bombadil đã khiến cho cây liễu phải thả 2 cậu bé Hobbit ra. Sau đó thì ông mời nhóm Frodo về nhà của mình nghỉ ngơi. Ông đã mời 4 cậu bé Hobbit một bữa tiệc nhỏ. Trong bữa tiệc thì Frodo đã vô tình nói với Tom về chiếc nhẫn chúa và nhiệm vụ của mình đang làm, và thế là ông đã bày tỏ muốn được xem chiếc nhẫn kỳ lạ đó của Frodo. Frodo đã không có một chút do dự hay nghi ngờ gì mà đưa chiếc nhẫn chúa cho Tom Bombadil. Ông đã cầm chiếc nhẫn chúa và đeo vào tay, nhưng điều kỳ lạ đã xảy ra. Ông không hề tàn hình hay có một chút bất thường gì khi cầm vào chiếc nhẫn chúa đó cả. Khi trả lại chiếc nhẫn chúa cho Frodo, cậu đã phải tự đeo vào để kiểm tra xem chiếc nhẫn có bị cháo hay không mà lại không có tác dụng với lại Tom. Nhưng Frodo lại ngạc nhiên thêm một lần nữa khi Tom Bombadil nói rằng ông có thể nhìn thấy Frodo trong trạng thái tàn hình khi đang đeo nhẫn chúa. 2 ngày sau, khi nhóm của Frodo phải rời đi để tiếp tục hành trình của mình, nhưng nhóm lại gặp khó khăn khi di chuyển trong khu rừng già. Tom Bombadil đã lại phải ra một lần nữa để giúp họ
và đưa cho 4 Hobbit 4 thanh kiếm Bara-Blade mà ông đã vô tình tìm được. Trong phim thì người trao kiếm cho nhóm Hobbit là công nương Gandriel, còn theo nguyên tác thì là Tom Bombadil. Đó là những thanh kiếm được rèn riêng để chống lại Wicking, thế nên nó mới có khả năng phong ấn sức mạnh của Wicking khi mà Merry đâm kiếm này vào hắn. Một tháng sau, tại cuộc thảo luận bàn về số phận của chiếc nhẫn chúa của Hội đồng Elrond thì Tom Bombadil cũng được nhắc tới như một phương án để giữ cho chiếc nhẫn chúa được an toàn hơn. Tuy nhiên thì phương án này đã bị Gandalf gác bỏ khi Gandalf cho rằng Tom Bombadil có thể sẽ sẵn sàng giữ chiếc nhẫn nếu được yêu cầu, nhưng ông ta có thể sẽ quẳng nó ở một góc nào đó rồi quên bén đi mất. Và rồi một lúc nào đó thì Sauron cũng sẽ nhận ra là chiếc nhẫn đang ở khu rừng già và hắn sẽ cho các tay sai vào đó để lấy lại chiếc nhẫn chúa. Tuy rằng chúng sẽ chẳng làm gì được Tom, nhưng Gandalf lo ngại rằng Tom Bombadil sẽ không quan tâm tới chiếc nhẫn chúa lắm nên sẽ không thực sự bảo vệ chiếc nhẫn được cẩn thận. Tới khi nhẫn chúa bị phá hủy thì trong số những chuyến đi cuối cùng của Gandalf tại Trung Địa, ông đã có một khoảng thời gian tới nhà của Tom Bombadil để nói những câu chuyện phiếm. Thông qua những ghi chép của Sam về sau thì những câu chuyện về các cuộc hành trình của Tom Bombadil đã được lan truyền cho các thế hệ người Hobbit lớn lên tại xứ Sai. Tom Bombadil được mô tả là một ông già với khuôn mặt nhăn nheo nhưng hồng hào, đôi mắt màu xanh và có bộ râu màu nâu. Ông có dáng vẻ cao hơn người Hobbit một chút, nhưng so với một người bình thường thì vẫn là khá thấp. Ông hay mặc một chiếc áo khoác màu xanh lam và đôi ủng màu vàng. Trên đầu ông có đội một chiếc mũ khá là cũ, có gắn thêm một chiếc lông vũ. Nhưng nếu ở nhà của ông thì ông được thấy là sẽ đội một chiếc vòng vương miện được kết từ lá mùa thu. Tom có một tính cách rất là lanh lợi, hóm hình vui tươi. Cách nói chuyện của ông hơi có phần kỳ quái theo xu hướng vui vẻ, như kiểu là này yo, đổ chuông đinh đong, kiểu vậy. Ông có một thái độ luôn vui vẻ, vô tư và ít để tâm với các sự việc xung quanh. Về năng lực hay là sức mạnh của ông thì đập ngay vào mắt chúng ta đó chính là sự bất tử của ông khi mà Tom đã tồn tại cùng với thế giới trước khả khi các vị thần đặt chân tới nơi đây. Mặc dù cũng khá người biết đến sự tồn tại của ông, nhưng suốt chiều dài lịch sử của thế giới thì ông chưa bao giờ bị làm phiền từ bất kỳ ai cả, cho dù người đó là ai thì cũng không thể nào bắt giữ được ông. Quyền năng được bộc lộ rõ nhất và cũng có thể là lớn nhất của ông đó chính là giọng hát. Khả năng này đã được Tom dùng để trấn áp những sinh vật siêu nhiên xung quanh ngôi nhà của mình, nghe có vẻ na ná với những giọng điệu cổ xưa tạo ra thế giới. Ông có khả năng biết tới nguồn gốc của mọi sinh vật đang tồn tại ở Trung Địa nếu ông thực sự để ý tới, bao gồm cả những chủng loài huyền bí nhất hay tới những nhân vật quen thuộc như là Elrond hay là Gandalf. Một sự bộc lộ sức mạnh khác của ông đó chính là miên nhiễm với chiếc nhẫn chúa, hay nói cách khác thì đó chính là chiếc nhẫn chúa hoàn toàn không đủ khả năng để mê hoặc được Tom Bombadil. Thậm chí, ông còn nhận ra được bản chất xấu xa bên trong chiếc nhẫn chúa mà cảnh báo cho Frodo không nên sử dụng chiếc nhẫn này. Nó có thể chỉ ra rằng một thực thể quyền năng như Sauron chưa là gì với ông. Tom Bombadil có thể cầm chiếc nhẫn chúa mà không bị làm sao cả, cho thấy ông gần như là người duy nhất tại Trung Địa lúc này có sức mạnh có thể còn lớn hơn cả chúa tể bóng tối Sauron. Nhưng dường như Sauron không hề biết tới sự tồn tại của Tom. Nếu Sauron biết rằng còn có một người có sức mạnh lớn tới như vậy đang ở Trung Địa thì Sauron sẽ phải cực kỳ cân nhắc về điều này để tránh đối đầu với lại Tom. Bản chất thật sự của Tom Bombadil vẫn còn là một bí ẩn, thậm chí còn là một bí ẩn lớn nhất trong các bí ẩn về Trung Địa mà cụ Tolkien đã tạo ra trong thế giới này. Có rất nhiều các giả thuyết về nguồn gốc của Tom Bombadil đã được đề cập để giải thích về nguồn gốc sức mạnh quá lớn của ông. Điển hình như giả thuyết lớn nhất cho rằng ông chính là hiện thân của Thượng đế Eru tại Trung Địa. Đó là cách giải thích hợp lý nhất cho từng ấy quyền năng cũng như sự thông thái mà ông đang nắm giữ. Nhưng điều này lại chạm vào mâu thuẫn giữa các thông tin về Thượng đế mà cụ Tolkien đã đưa ra. Đó là Thượng đế Eru không sống ở bất kỳ đâu trong vũ trụ có chứa Trung Địa cả. Trong bức thư số 153, Tolkien đã trả lời một câu hỏi rằng cụ không nên để vợ của Tom nói về Tom rằng ông ấy là vậy
vì nó sẽ quá giống với câu trả lời của Thượng Đế rằng tôi là tôi. Tolkien đã nói rõ ở đây rằng Tom không phải là Thượng Đế. Giả thuyết khác cho rằng có thể ông là một Vala bí ẩn đã xuống trung địa trước cả các Ainur khác và đã bị lãng quên, vì ông cũng sở hữu một linh hồn mang trong mình một ý chí tự do. Ý chí này thậm chí còn là một ý chí tự do mãnh liệt nhất từng có. Đây là một đặc điểm nổi bật của những linh hồn đã được nuôi dưỡng bởi ngọn lửa bí mật của Thượng Đế. Cũng là một ý chí tự do đó nhưng lại chứa những suy nghĩ xấu xa, ích kỷ hơn đã tạo nên một Melkor như thế. Và với giả thuyết này thì nhiều người tin rằng Tom Bombadil sẽ là một vị thần mang một nhiệm vụ khác tới từ Thượng Đế, trở thành một người quan sát thế giới. Nó kiểu na ná giống như The Watcher của MCU vậy. Mặc dù Tom Bombadil được liệt kê vào những bí ẩn của thế giới Chúa Nhẫn khi ẩn chứa những nguồn sức mạnh khổng lồ giống với lại Nhện Chúa hay là người đá, nhưng với Tom Bombadil thì ông có vẻ như đã được định hình rõ hơn bất chấp nguồn gốc chưa được đề cập tới từ tác giả. Ông rõ ràng là một sinh vật có tri giác với ý chí tự do, có nghĩa là ông cũng có sở hữu linh hồn, điều mà như mình đã nói, đây chính là cách mà các Ainur cũng đã được tạo ra từ ngọn lửa sự sống của Thượng Đế. Thượng Đế Eru đã từng khuyến cáo các Vala rằng sẽ có những thứ tồn tại ở thế giới mà đến cả họ cũng sẽ không hề biết, vì không ai trong số họ được nghe đầy đủ toàn bộ điệu nhạc tạo ra thế giới cả. Trong The Cimmerian không hề mô tả cụ thể nguồn gốc của những sinh vật bí ẩn điển hình như là Nhện Chúa, cũng là vì đây là câu chuyện của tiên tộc theo quan điểm của riêng họ nên sẽ không được mô tả tất cả mọi thứ đã từng tồn tại. Điều đó cũng giải thích cho việc tại sao chiếc nhẫn chúa không thể tác động được tới Tom Bombadil khi mà ông theo giả thuyết này thì đã ở trên hàng của Sauron. Nhưng mình sẽ cần phải giải thích rõ hơn về giả thuyết được tin tưởng nhất này, đó là việc nói Tom Bombadil giống như một Vala mà thôi, chứ không phải là một Vala giống như Melkor vậy, là một Ainur ngang hàng nhưng không được gọi là Vala. Vì bản chất, Vala là một cách gọi các vị thần đã gắn mình với sự tồn tại của thế giới và trông coi xây dựng nó. Họ bị ràng buộc với thế giới này mãi mãi cho đến khi tận thế, nên Tom Bombadil trong giả thuyết này với lại Melkor sẽ không được gọi là các Vala, mà chỉ là những thực thể có sức mạnh ngang hàng với các Vala mà thôi. Giờ thì cùng mình nghe qua các giả thuyết thú vị khác về Tom Bombadil. Có hai giả thuyết song song được đi kèm với nhau trong hai trường hợp để giải thích cho hiện tại của Tom Bombadil. Đó là Tom Bombadil từng tương tác với Melkor và đã bị Melkor tước đi sức mạnh của mình, và một trường hợp khác cho rằng Tom Bombadil lại chính là Melkor ở hình dạng thanh tẩy xấu xa nhưng vẫn giữ được một ý chí tự do mãnh liệt. Ông có thể là hiện thân của chính thế giới vì ông nằm ở ngoài sự đấu tranh tranh giành tại Trung Địa. Tom có thể được tạo ra như một hiệu ứng phụ của điệu nhạc tạo ra thế giới. Điều này sẽ giải thích cho việc tại sao ông lại ở đó ngay từ đầu. Sự thật là trong thế giới thực thì cụ Tolkien đã sáng tạo ra nhân vật Tom Bombadil rất lâu về trước như một câu chuyện dành cho những đứa trẻ nhỏ và không hề có bất cứ một liên hệ nào với lại thế giới của Trung Địa cả. Sau đó, ông đã đưa nhân vật này vào chúa tể những chiếc nhẫn như một ý tưởng tự phát có phần riêng tư, và cụ Tolkien còn cố tình không hề giải thích điều này. Về sau, Tolkien đã giải thích rằng sự bí ẩn của Tom Bombadil sẽ làm cho câu chuyện tốt hơn và tạo ra một thế giới mở. Đó là những thông tin về Tom Bombadil mà mình đã khái quát qua cho mọi người hiểu hơn về nhân vật bí ẩn này. Tất nhiên thì đó chưa phải là toàn bộ, vì nó được chấp nhận ở mỗi nơi một tí trong từng tác phẩm của cụ Tolkien. Và toàn bộ những thông tin mà mình đưa tới cho mọi người sẽ hoàn toàn chỉ là giả thuyết mà thôi, vì tới chính cụ Tolkien cũng không muốn cho Tom là một ai cụ thể cả, thế nên mọi người hoàn toàn có thể giả định ông là bất kỳ ai theo suy nghĩ tự do của chính mình. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chúa Nhẫn. Xin chào!